nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ương tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 121. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Tín giả diệt nhận, vi giữ thế pháp vô thiệp, cô phụ Phật ân, mạc thử vi thẩm. Có một số người tin Phật, nói thật ra họ quan niệm cũng sai lầm, cho rằng thế nào vậy? Tôi học Phật tu hành không liên quan gì với pháp thế gian. Cái quan niệm này sai rồi. Không biết cái gọi là tu hành chính là trải nghiệm đời sống, chính là sống, đâu phải không liên quan. Là giống như chúng ta vừa mới học đến, Phật khuyên chúng ta bố thí, lập tức đi vào trong tượng miếu quyên góp một ít tiền, thêm một chút nhang đèn là đi làm cái này. Giống như không liên quan gì với đời sống gia đình của mình vậy. Vậy thì là quá đổi sai lầm rồi. Cho nên có rất nhiều gia đình, khi trong nhà có người học Phật, người trong gia đình đều sinh phản cảm. Cái sự việc này chúng tôi gặp được rất nhiều rồi. Có một số đồng tu đến hỏi tôi, con học Phật ăn chay, vừa thọ giới, nhưng mà người trong gia đình đều phản đối. Người trong gia đình tạo khẩu nghiệp, hàng ngày phỉ báng Phật Pháp, chạy đến hỏi tôi. Tôi bảo anh hoàn toàn không phải Phật giáo đồ. Anh đã làm trái lại Phật giáo, đã phản bội Phật giáo. Phật giáo ở khắp nơi trên thế gian đều được mọi người tán dương, sao anh lại bị mọi người phỉ báng chứ? Đây là chúng ta nhất định phải chỉ dạy họ, để tránh nảy sinh hiểu lầm. Họ tự mình cho rằng là Phật giáo đồ. Giống như bản thân tôi đã được cứu rồi, người trong nhà tương lai người nào cũng đều phải đọa tam đồ, phải đọa địa ngục, trở thành cống cao ngã mạn, coi thường người trong nhà. Bản thân phát tâm ăn chay, khi vừa nhìn thấy người trong nhà vẫn ăn cá ăn thịt thì vô cùng bất mãn. Hai bên đối lập rồi, bạn chẳng phải làm cách mạng gia đình sao? Không học Phật, cả gia đình này vẫn tốt, vẫn rất hòa thuận. Khi vừa học Phật thì cả nhà đều biến thành quan gia đối đầu. Đây là Phật Pháp cái gì chứ? Cái Phật Pháp này chẳng phải hại chết người rồi à? Học Phật rồi, vậy bạn cần xả mình vì gia đình của bạn. Bạn thật sự có thể xả mình vì gia đình, vì mỗi người mà phục vụ, thì có người nào không hài lòng, có người nào không thích chứ? Bản thân bạn học sai rồi. Học Phật là dạy bạn đối nhân xử thế như thế nào, trải qua cuộc sống như thế nào, làm thế nào quản lý gia đình của bạn. Ở trong nhà là tu 6 ba la mật, cái này phần trước đã nói rồi. Ở trong nhà là tu thập đại nguyện dương, đó gọi là học Phật. Bạn đem gia đình của bạn với Phật đường phân thành hai cái. Vào trong tự miếu mới tu hành, ở trong nhà là không phải tu hành. Thế thì hỏng rồi. Vấn đề đều xuất hiện ở chỗ này. Cho nên chỗ này nói rất hay. Người tin cũng cho rằng không có quan hệ gì với thế gian. Họ không biết thế Pháp chính là Phật Pháp. Lìa khỏi thế Pháp, không có Phật Pháp. Hiện nay ở Trung Quốc, Trung Quốc có rất nhiều đạo tràng cổ, có giá trị lịch sử. Từ viện Tùng Lâm lớn mấy ngàn năm, mấy trăm năm. Ở trong từng viên ngói viên gạch đều có rất nhiều câu chuyện trong đó. Thế giới những nơi khác không có. Cho nên người tham quan du lịch nhiều. Có lợi ích không vậy? Có. Sao không có lợi ích chứ?
chúng ta thật sự là đệ tử Phật, được dịp lợi dụng cái cơ duyên này. Nó là cơ hội giáo dục đối với tất cả những người tham quan du lịch này. Họ đến tham quan, chúng ta đem Phật Pháp giới thiệu cho họ. Họ cũng rất ưa thích, thì họ thật sự được thọ dụng của Phật Pháp. Giới thiệu lịch sử của đạo tràng tự viện, khơi dậy tâm ngưỡng mộ của họ. Lịch sử nước Mỹ mới vài trăm năm. Khi nói về Trung Quốc chúng ta là mấy ngàn năm, họ đều cảm thán vô cùng, đều cho rằng không thể nghĩ bàn. Ở trong tự viện thờ cúng nhiều hình tượng Phật Bồ Tát như vậy. Hầu hết người nước ngoài đến viếng thăm thấy đây là tôn giáo Đa Thần giáo, Phiếm Thần giáo. Đa Thần giáo, Phiếm Thần giáo chính là coi thường bạn là tôn giáo cấp thấp. Thần quá nhiều rồi, tôn giáo cấp cao chỉ có một vị thần, một vị chân thần. Sao các vị tạo ra nhiều thần như vậy? Bạn thử xem, làm trò đùa cho người ta, nói chúng ta là mê tín. Nếu như bạn giảng giải cho họ một lượt đạo lý lớn, họ đã hiểu rõ rồi, khâm phục năm chốc sát đất. Ở chỗ này chúng ta không thể giảng tỉ mỉ, không có thời gian dài như vậy. Thí dụ tự viện vừa bước vào sơn môn, đầu tiên là Điện Thiên Vương. Họ nhất định phải đến xem thử. Có thể mượn cái cơ hội này đem giáo huấn về Tứ Đại Thiên Vương giảng cho họ nghe một chút. Sơn môn đối diện sơn môn là Bồ Tát Di Lặc ngồi ở trong đó. Đại biểu cái gì vậy? Những tượng này không phải tượng thần. Bạn xem họ là thần thì sai rồi, không phải vậy. Họ là biểu pháp, đại biểu cho lý luận và phương pháp dạy học của Phật giáo. Phật giáo là dùng nghệ thuật để biểu đạt. Đây là nghệ thuật dạy học. Bồ Tát Di Lặc bụng rất lớn, vẻ mặt tươi cười, đại biểu cho cái gì vậy? Sanh tâm hoan hỷ. Gặp bất kỳ người nào cũng tươi cười đón tiếp. Bụng lớn là đại biểu cho rất độ lượng, có thể bao dung tất cả. Thí dụ cho cái ý này, Ngài ngồi ngay cửa, đại biểu nói các bạn muốn vào để học Phật. Điều kiện của học Phật là gì? Độ lượng phải lớn. Người so đo từng tí, tâm lượng rất nhỏ, không có tư cách học Phật. Người học Phật nhất định độ lượng rất lớn, cái gì cũng có thể bao dung. Gặp bất kỳ người nào, quan gia đối đầu, người này hàng ngày muốn hại bạn, bạn đối với họ vẫn là luôn mỉm cười đón tiếp. Loại người này mới có tư cách vào cửa Phật. Ngài ngồi chỗ đó là đại biểu cho cái ý này. Người nào mới có thể bước vào cửa lớn này? Người như vậy mới có thể vào, là sinh tâm bình đẳng, trở thành tướng mạo vui vẻ, vậy mới có thể vào cửa. Biểu pháp của Tứ Đại Thiên Vương, chúng ta ngay cửa có in một tờ. Bên cạnh là Tứ Thiên Vương. Tứ Thiên Vương là thần hộ pháp. Hộ pháp gì vậy? Hộ pháp cho chính chúng ta, hộ bản thân. Thiên Vương trị quốc phương Đông, đại biểu cho chịu trách nhiệm, phụ trách làm tròn chức vụ. Con người chúng ta sống ở trên thế gian này,
nhất định có chức trách của chúng ta. Bạn ở gia đình, bạn đối với con cái, bạn là cha mẹ, phải làm tròn chức trách của cha mẹ. Người làm con cái đối với cha mẹ có chức trách hiếu dưỡng. Làm việc ở trong xã hội, bạn là nhân viên đối với chủ, phải có trách nhiệm tận trung. Làm ông chủ đối với nhân viên, phải yêu thương, phải quan tâm, đều có trách nhiệm. Cái thiên dương này chính là nhắc nhở bạn, bạn ở trong thế gian này, bạn phải làm tròn trách nhiệm, làm tốt công việc bổn phận của mình. Mọi người đều làm tốt công việc bổn phận của mình, thì cái xã hội này phồn vinh, hưng vượng. Thiên dương phương Đông trên tay cầm nhạc cụ là đàn tỳ bà, cũng là biểu pháp, nói với bạn nguyên tắc đối nhân xử thế phải làm đến mức vừa đúng tốt, không được quá mức, cũng không được bất cập. Bạn thấy dây đàn không được quá căng, căng thì dễ bị đứt. Không được quá trùng, phải vừa mức. Phật Pháp gọi là trung đạo. Nhà nho Trung Quốc chúng ta gọi là trung dung. Không quá mức, cũng không được bất cập, phải làm đến mức vừa đúng tốt. Họ biểu thị cái ý này. Bạn thử nghĩ xem, đẹp biết bao. Bạn xem họ là thần, thế thì chẳng phải là oan uổng sao? Thế thì sai rồi. Bức tượng này đặt ở đó là để nhắc nhở bạn. Thiên dương phương Nam là thiên dương tăng trưởng. Đại biểu cho cái gì vậy? Đại biểu cho tiến bộ. Không tiến ắt lùi. Cái xã hội này vĩnh viễn đang tiến bộ. Đức hạnh của chúng ta phải tăng trưởng. Trí huệ của chúng ta phải tăng trưởng. Tài năng của chúng ta phải tăng trưởng. Thậm chí là trình độ đời sống của chúng ta cũng phải tăng trưởng, không ngừng nâng cao lên. Cho nên Phật giáo không phải lạc hậu, không phải đi lùi. Nhà nho nói mỗi ngày mỗi mới càng thêm mới. Phật Pháp nói tinh tấn, hàng ngày đang cầu tiến bộ, vĩnh viễn đi trước thời đại, lãnh đạo vững chắc cái thế giới này. Trên tay thiên dương cầm là kiếm. Kiếm đại biểu cái gì vậy? Trí huệ, kiếm huệ. Bạn không có trí huệ, bạn dựa vào cái gì để tăng trưởng? Nó đại biểu cái ý này. Thiên dương phương Tây quảng mục. Quảng mục là làm thế nào có thể làm đến tròn chức phận, làm thế nào có thể làm đến tiến bộ. Hàng ngày cầu tiến bộ vậy, thích học hỏi. Thế thì đâu có mê tín. Chúng ta ngày nay gọi là khảo sát, tham quan du lịch khảo sát, học hỏi nhiều ở người khác. Sở trường của người ta chúng ta học tập, khuyết điểm của người ta chúng ta cải tiến. Chẳng phải vượt qua người rồi sao? Quảng mục gọi là xem nhiều. Trên tay thiên dương cầm là rồng, hoặc giả là rắn. Rồng rắn đại biểu cái gì vậy? Biến hóa. Biến hóa quá lớn rồi. Cái xã hội này xử lý nhân tình biến ảo không lường. Bạn phải nhìn rõ ràng. Bạn phải quan sát thật cẩn thận. Nó đại biểu cho cái ý này. Thiên dương phương Bắc gọi là đa văn. Đa văn là nghe nhiều. Chúng ta thường nói đọc vạn quyển sách đi ngàn dặm đường. Thiên dương phương Bắc là đại biểu đọc vạn quyển sách. Quảng mục thiên dương là đại biểu cho đi ngàn dặm đường, đi quan sát khắp nơi.
Trên tay thiên vương cầm chiếc ô. Chiếc ô đại biểu phòng ngừa ô nhiễm, đại biểu cho phòng ngừa ô nhiễm. Không được để tà tri tà kiến ô nhiễm tính tâm của chúng ta. Bạn có thể đem Tứ Thiên Vương giới thiệu một cách thật đơn giản, không tốn bao nhiêu thời gian cho những vị khách tham quan này. Khách tham quan đã học Phật Pháp rồi, họ không có uổng công đến tham quan. Một bức tượng Phật, một bức tượng Bồ Tát đại biểu cho một bộ kinh điển. Bạn đem đại ý ở trong bộ kinh điển này, nhắc mấy câu quan trọng thật đơn giản, giảng qua cho họ nghe. Bạn xem, bạn mỗi ngày giáo hóa bao nhiêu chúng sanh. Những chúng sanh này nghe được Phật Pháp rồi, họ lại có thể đi giảng cho người khác. Phật Pháp mới có thể phổ cập ở thế gian này. Hiện nay bản thân chúng ta không biết, đến nơi đó vội vàng lấy bó nhang, đốt nhang, giấy lại Bồ Tát phù hộ bình an. Cái này có trời mà biết. Làm sao có thể khiến người trong xã hội nói không mê tín được chứ? Người ta sao có thể coi trọng Phật giáo được? Phật giáo cái giáo dục tốt như vậy, bản thân còn không biết, còn đi trách người ta. Sao lại quở trách chúng ta? Cho nên nói cô phụ Phật ân. Đệ tử Phật chúng ta cô phụ ân của Phật, chưa có làm tròn trách nhiệm, là không có gì tệ hơn cái này. Thị giai vị minh Phật lý chi quá giả. Truy tìm nguyên nhân căn bản của nó. Bản thân chúng ta đối với những đạo lý mà Phật nói này là chưa hiểu. Bản thân mình không hiểu rõ, làm sao có thể giáo hóa chúng sanh? Không thể làm tròn trách nhiệm sứ mệnh giáo hóa chúng sanh, thì vấn đề của chúng ta là nghiêm trọng rồi. Cho nên xuất gia không phải là việc tốt. Xuất gia nếu không có làm tốt, việc bổn phận của người xuất gia, Cổ đức thường nói, đời này không liễu đạo, mang lông đội sừng mà trả. Chúng ta tiếp nhận sự cúng dường của tứ chúng, đối với tứ chúng một mảy may báo đáp cũng không có. Cái báo đáp này chính là nói rõ đạo lý của Phật Pháp, để họ giác ngộ, để họ sống càng hạnh phúc hơn, càng mỹ mãn hơn trong đời sống hiện thực. Chúng ta mới xứng đáng với họ. Phát đại tâm, dục hoằng dương Phật Pháp giả, thủ nghi tương thử nghĩa, tận lực tuyên thuyết, triệt để diễn minh, bị đại chúng tìm đắc minh liễu, đa nhập Phật môn, tất hóa toàn thế giới vi đại đồng, quốc hóa tận pháp giới vi cực lạc bang, diệt bất nan giả, nguyện cộng miễn chi. Phát tâm hoằng pháp, đây là tứ chúng đệ tử chúng ta đều có trách nhiệm. Người xuất gia càng không cần nói. Người xuất gia là chuyên môn đi làm việc này. Nghề nghiệp giáo viên là chuyên môn làm việc này. Người tại gia đó là chức vụ kiêm nhiệm. Họ không phải chuyên nghiệp, họ là kiêm nhiệm. Họ đến hộ trì đạo tràng, hộ trì hoằng pháp. Người tại gia có năng lực cũng nên hành Bồ Tát đạo, đi ra giảng kinh thuyết pháp như thường. Từ thời Thích Ca Mâu Ni Phật đã có,
Thời gian Phật đã còn tại thế, cư sĩ Duy Ma giảng kinh thuyết pháp, không có khác gì so với Phật. Cho nên hoằng pháp lợi sanh, người tại gia có thể làm. Không phải nói đây là trách nhiệm riêng của người xuất gia. Người tại gia chúng ta không có cần thiết. Cách nghĩ của bạn như vậy cũng sai rồi. Người xuất gia cho rằng hoằng pháp lợi sanh là việc của người xuất gia chúng ta làm, người tại gia thì không cần phải làm, thì sai rồi. Chỉ cần có năng lực, có cơ hội, nhất định phải phát tâm đi làm. Phật pháp gì chúng ta tùy duyên. Chúng ta có cái cơ duyên này thì phải làm, không có cái cơ duyên này thì không cần miễn cưỡng. Đây gọi là tùy duyên. Nhất là ở cái thời đại này hiện nay, người xuất gia hoằng pháp lợi sinh ít rồi. Người tại gia cần dấy lên làm nỗ lực hơn, tinh tấn hơn. Lợi ích vô lượng vô biên, cũng có thể kích thích đồng tu xuất gia. Người xuất gia nhìn thấy người tại gia cùng dốc sức nỗ lực làm công việc hoằng pháp lợi sanh như vậy, chúng ta mau mau cần nỗ lực. Cho nên người tại gia không cần khuyên người xuất gia, tự mình làm, lấy mình làm gương, để người xuất gia nhìn thấy, có thể phản tỉnh, có thể kiểm điểm, có thể quay đầu. Đây chính là công đức vô lượng. Ở thời nay, cư sĩ tại gia hoằng pháp lợi sanh làm thật sự rất nhiều, ảnh hưởng cũng tương đối sâu rộng. Đây là điều đáng được tán thán. Suy cho cùng, cái thế giới này rất lớn, người hoằng pháp lợi sanh vẫn là quá ít. Nếu như bản thân bạn cho rằng tôi không có năng lực, tôi muốn làm mà không có năng lực, tôi thật ra chỉ cần bạn muốn làm là được rồi, không cần năng lực. Vì sao vậy? Chỉ cần muốn làm, chư Phật Bồ Tát sẽ gia trì bạn. Chỉ sợ bạn không có cái tâm nguyện này. Nguyện tâm của bạn càng mạnh mẽ, Phật Bồ Tát gia trì càng rõ rệt. Cái này là sự thật. Hễ là người phát tâm đi ra giảng kinh thuyết pháp, bất luận tại gia hay xuất gia, đều nói lời chân thật. Bạn xem, năm xưa Pháp Sư Đế Nhàn, đây là một vị đại đức tuyệt vời của tông Thiên Thai vào đầu năm Dân Quốc. Chúng ta xem thấy ở trong phần lời tựa của Thân Văn Ký Kinh Viên Giác, phần lời tựa này là cư sĩ Giang Vị Nông thay thầy phụ trách chỉnh lý. Tưởng Duy Kiều do có lẽ là 3 người bút ký, sau cùng giao cho cư sĩ Giang Vị Nông làm tổng chỉnh lý. Khi chỉnh lý xong rồi đưa cho Lão Pháp Sư xem. Sau khi Lão Pháp Sư xem xong, lời này là tôi giảng sao? Tôi làm sao có thể giảng hay như vậy được chứ? Bản thân còn không biết là Tam Bảo gia trì, không phải mình giảng. Oai thần của Phật mượn khẩu của thầy nói ra. Hay nói cách khác, các bạn có chịu đem thân thể cho Phật Bồ Tát mượn dùng hay không mà thôi. Rất keo kiệt, không chịu cho mượn, thế thì vô phương rồi, không còn cách nào. Bạn rất hoan hỷ cho Phật Bồ Tát mượn dùng, thì lời bạn nói ra là bất khả tư nghị.
Đây là lão Pháp Sư. Ở trong cư sĩ Lý Binh Nam, tôi gần gũi thầy 10 năm. Thầy mỗi một lần giảng kinh chuẩn bị rất cẩn thận. Nhưng mà những thứ chuẩn bị có khi lúc lên bục giảng một câu cũng không giảng đến. Những điều giảng ra đều không phải cái mà mình chuẩn bị. Khi thu âm lại đem cho thầy xem qua, thầy cũng cảm thấy bất ngờ, kinh ngạc. Sao có thể nói ra những lời như vậy? Sao có thể nói hay đến như vậy? Là Phật lực gia trì. Tôi loại kinh nghiệm này rất nhiều. Đây là tôi nói lời chân thật với bạn. Tôi lên bục không có chuẩn bị, không biết sẽ giảng những gì. Sau khi xuống bục, bạn hỏi tôi cũng không biết. Hiện nay có người ghi âm, đem nó ghi lại đưa cho tôi xem. Tôi cũng rất kinh ngạc. Những lời này làm sao tôi có thể nói ra được chứ? Quả thật là như vậy. Tôi không keo kiệt, chịu đem thân thể và miệng cho Phật Bồ Tát mượn dùng. Các bạn rất keo kiệt, thế thì đành bó tay. Các bạn không chịu cho mượn. Cho nên nhất định phải phát tâm. Nhất định phải phát tâm lớn. Chuyển cảnh giới, cái này là hàng đầu. Không có cái nào thù thắng hơn cái này. Nếu như thân thể của chúng ta có bệnh tật, thân thể không khỏe mạnh, hoặc giả mình biết mạng của mình rất mỏng, phước rất mỏng, làm cái này lập tức liền chuyển trở lại ngay. Tôi chẳng phải đã từng kể với các bạn, tôi giảng kinh bút ký rất nhiều lần, đã giảng rất nhiều lần. Tôi lúc trẻ người ta chấm tử vi cho tôi không thể sống đến 45 tuổi. Tôi rất tin. Trong nhà tôi rất nhiều đời đều không có vượt qua 45 tuổi. Tôi đâu có thể là ngoại lệ được chứ. Đây là ngay cả Phật sống Cam Châu cũng từng nói với tôi. Tôi được thông minh trí huệ, một chút phước báo cũng không có. Là Cam Châu nói. Tôi nói tôi biết rất rõ, tôi quả thật sự là không có phước báo. Lúc còn trẻ, cá tính giống như viên liễu phàm vậy, rất cay nghiệt, thích trêu chọc người ta, mỉa mai người ta. Một chút phước báo cũng không có. Những sở trường đó của viên liễu phàm tôi vẫn không có. Những khuyết điểm đó của ông tôi thấy đều có đủ. Mà nó nguy hiểm cỡ nào chứ. Giờ xem thấy liễu phàm tứ quấn, vậy là cây co rồi. Hiện nay vẫn có thể sống đến tuổi tác cao như thế này. Sức khỏe vẫn rất tốt. Đây chính là thân thể và miệng cho Phật Bồ Tát mượn dùng, nên được cái thơm lây này. Sự việc đó là như vậy. Cho nên cần phát tâm, cần đem nghĩa kinh Đại Thừa. Quả thật mà nói, chúng ta ở cái thời đại này hiện nay còn dương kinh gì tốt vậy? Thuận tiện nhất, thù thắng nhất, không gì bằng kinh A-di-đà. Kinh A-di-đà ngắn, 3 ngày có thể giảng xong, 5 ngày có thể giảng xong, 7 ngày có thể giảng xong, được mọi người hoan nghênh nhất. Pháp Sư Đàm Hư ở trong Niệm Phật Luận nói với chúng ta, trước đây cư sĩ Trịnh Tích Tân, ông là người làm nghề buôn bán. Sau khi học Phật rồi, không làm buôn bán nữa, học giảng được Kinh Di Đà. Giảng Kinh Di Đà cho mọi người khắp nơi. Sau cùng người ta giảng sanh tự tại như vậy. Biết trước giờ đi, không có bệnh khổ, đang ngồi mà đi. Chỉ biết giảng một bộ Kinh Di Đà là được rồi. Không cần học quá nhiều. Một bộ học xong rồi, bạn cả đời cũng thọ dụng không hết. Bạn đến Trung Quốc, Trung Quốc có bao nhiêu huyện? Tôi nghĩ có lẽ có vài 3.000 huyện. Mỗi huyện giảng 1 tuần. Có lẽ e rằng bạn sống đến hơn 100 tuổi vẫn chưa giảng xong.
Bạn nói một bộ kinh Di Đà đó được ưa thích, làm khách khắp nơi, đến đâu người ta đối với bạn cũng rất cung kính, hầu hạ rất là chu đáo. Giảng xong rồi đi đến địa phương khác. Nếu như duyên thù thắng hơn nữa thì đi khắp cả thế giới chỉ một bộ kinh. Mạnh hơn bất cứ thứ gì. Thật sự là tự lợi lợi tha. Chỗ này nói thủ nghi tương thử kinh. Thử kinh là kinh Kim Cang Bát Nhã Ba La Mật. Ý của cư sĩ Giang Dị Nông. Tại vì sao bảo chúng ta trước tiên phải đặt nền móng trên bộ kinh này vậy? Nội dung mà trên kinh này nói là nguyên lý, nguyên tắc. Trong kinh không có gì khác, là vậy chúng ta nhìn thấu, buông xả. Thật sự sau khi nhìn thấu, buông xả rồi thì câu Phật hiệu đó liền đắc lực ngay. Sau khi nhìn thấu, buông xả rồi, bạn muốn học kinh Di Đà nhất định là học tốt ngay, sẽ học được rất nhanh. Học cái gì cũng nhanh chóng. Các bạn ngày đây học cái gì đó, tại vì sao học không tốt vậy? Chưa nhìn thấu, chưa buông xả. Trước đây thấy quá nhiều rồi, nghe quá nhiều rồi, những thứ rác rưởi lộn xộn quá nhiều. Những thứ rác rưởi lộn xộn này không buông, không chịu buông bỏ, trộn lẫn với nhau trong đó, thì bạn làm sao có thể học được tốt chứ? Giống như nấu ăn vậy, một nồi canh thập cẩm lộn xộn lung tung, không ra mùi vị gì. Cho nên bạn phải chịu xả, thấy đều buông xả, là thâm nhập một môn. Như vậy thì được. Kinh Kim Cang không phải dạy chúng ta điều gì khác, chỉ là dạy chúng ta buông xả, nhìn thấu buông xả mà thôi. Hiểu rõ triệt để cái đạo lý này, cũng cần đem cái đạo lý này nói rõ cho đại chúng biết, để đại chúng đều có thể sáng tỏ. Như vậy mới gọi là thật sự bước vào cửa Phật. Hiệu quả của nó có thể đạt đến thế giới hòa bình, quốc gia phồn vinh hưng thịnh, hóa pháp giới vi cực lạc bang. Là dựa theo lý tưởng của A Di Đà Phật, đem cái thế gian này của chúng ta xây dựng thành thế giới Tây Phương cực lạc, cũng không phải là gì khó. Đây là sự thật. Bất kể là nói từ trên lý luận, nói từ trên phương pháp, đều có thể nói trôi chảy. Sự tại nhân vi, xem bản thân chúng ta có thật sự phát tâm đi làm hay không. Xem tiếp đoạn kinh văn này dưới đây. Như Lai thuyết, nhất thiết chư tướng, tức thị phi tướng. Hậu thuyết nhất thiết chúng sanh, tắc vi chúng sanh. Trọng tâm của kinh văn là ở hai chữ Như Lai. Ở chỗ này không phải chư Phật thuyết, không phải Phật thuyết, mà Như Lai thuyết. Hễ là nói Như Lai thuyết, đều là xứng tánh mà nói. Nói từ trong tâm tánh, tất cả đều chẳng phải. Nhất thiết chúng sanh, nhất thiết chư tướng, giai thị đồng thể, chi tánh sở hiện. Cố mặc bất hữu, tức thì không, không tức thì hữu giả. Đây là nói chân tướng, sự thật. Nhất thiết chúng sanh, ở trong câu này có hai ý nghĩa. Một cái ý nghĩa nhất thiết chúng sanh này chính là bản thân của mỗi người chúng ta. Bản thân mỗi người chúng ta. Tại vì sao gọi là nhất thiết chúng sanh vậy? Tất cả do nhiều duyên hòa hợp mà sanh. Cái hiện tượng này không phải đơn thuần
rất phức tạp, cho nên gọi là nhất thiết chúng sanh. Thân và tâm của mỗi người chúng ta, tình trạng phức tạp này hoàn toàn tương đương với hư không pháp giới, không có thiếu một chút nào so với hư không pháp giới, là tương đương nhau. Cho nên gọi là tiểu vũ trụ. Tiểu vũ trụ là giống như đại vũ trụ vậy, không hai không khác, không có gì khác. Cái ý nghĩa thứ hai là sao? Là nói tất cả chúng sanh hữu tình vô tình rộng lớn đều bao gồm ở trong đây. Cho nên phía dưới nhất thiết chư tướng là nói hiện tướng. Câu này là hoàn toàn nói từ trên tướng. Và ở trong tất cả chúng sanh, tâm pháp cùng sắc pháp thấy đều đầy đủ. Ở trong nhất thiết chư tướng là chỉ nói hiện tướng, chính là chỉ nói tướng phận, không nói tâm pháp. Chúng ta gọi là thế giới vật chất. Bất kể là thế giới hữu tình, thế giới vô tình. Vô tình chính là thế giới vật chất, đều là cùng thể tánh hiện ra. Trong Kinh Hoa Nghiêm nói, tình dữ vô tình, đồng viên chục trí. Cái cách đồng của nó như thế nào vậy? Đều là từ tánh biến hiện ra. Cái hiện tượng này rất khó hiểu. Cho nên Phật ở trên Kinh Cổ Đức, ở trong giảng giải luận sớ, đều thường hay dùng mộng để làm thí dụ. Phần sau của bản kinh có 6 cái thí dụ: mộng, huyễn, bào, ảnh, lộ, điện. Ở trong 6 cái thí dụ, lấy mộng là chủ, những cái khác là phụ thêm. Mộng, mọi người chúng ta đều có kinh nghiệm. Mộng từ đâu mà ra vậy? Chúng ta biết là cảnh giới ở trong tâm chúng ta biến hiện ra. Trong mộng thật sự có cảnh giới, có động vật, có thực vật, cũng có khoáng vật, cũng có núi sông đất đai, cũng có hư không. Đó không phải trong tâm của mình biến hiện ra hay sao? Trong mộng có thể biến ra cảnh giới. Nên biết núi sông đất đai, tất cả chúng sanh, kể cả bầu hư không, vô lượng vô biên thế giới tinh cầu trước mắt, từ đâu mà có vậy? Là từ tự tánh của chúng ta biến hiện ra. Là giống như đạo lý trong mộng biến hiện ra, không có gì khác. Cùng một đạo lý như nhau. Mộng chúng ta biết là giả. Mộng sau khi vừa tỉnh dậy biết là không. Chúng ta hiện nay, cái thế giới này giống như là cảnh mộng vậy. Ngay trong lúc nằm mộng không biết là giả, cho rằng đều là thật. Vì sao vậy? Mê rồi, bất giác. Khi tỉnh dậy giác ngộ ra, đây toàn là mộng, không phải là thật. Chúng ta đến lúc nào ở trong cái hoàn cảnh này tỉnh táo trở lại, cũng sẽ biết hóa ra là đã trải qua một giấc mộng dài. Đại sư Vĩnh Gia ở trong Chứng Đạo Ca nói rất hay. Rõ ràng trong mộng có 6 cõi. Tỉnh mộng rồi, không cả đại thiên. Giác ngộ, đại triệt đại ngộ, 6 cõi luân hồi không còn nữa. Đại thiên thế giới chính là 6 cõi luân hồi. Nói đại thiên với nói lục thú là cùng một ý nghĩa. Cho nên nhất định phải biết có chính là không. Có là gì vậy? Có là tướng liên tục, tướng tương tục, sát na 900 lần sanh diệt.
Thật sự là không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Có chính là không, không chính là có. Nghĩa này phần trước đã nói nhiều lần rồi. Phần trước đã nói rất nhiều lần. Nếu thật ra lặp lại nhiều lần nữa cũng không sao. Vì sao vậy? Cảnh giới của chúng ta chưa chuyển trở lại. Số lần nhiều đi nữa cũng không xem là nhiều, vì chưa chuyển trở lại. Số lần nói nhiều khiến ký ức của chúng ta thêm sâu. Từng giây từng phút có thể đem câu nói này nhắc nhở. Thế là tạo nên tác dụng. Chúng ta đối với tất cả tướng cảnh giới sẽ không tích cực đi tranh giành. Đối với tất cả thế duyên, loại ý nghĩ, vọng tưởng phân biệt chấp trước đó tuy chưa đoạn, nhưng đã nhạt đi mấy phần rồi. Đã nhạt đi mấy phần là tốt rồi. Nhạt đi mấy phần, phiền não sẽ giảm bớt, trí huệ sẽ tăng trưởng. Hy vọng sẽ không ngừng nhạt bớt nữa. Cho nên phú quý không nên hưởng. Vừa hưởng liền mê hoặc. Đối với người tu đạo, đời sống thích hợp nhất là y phục mặc vừa đủ ấm, cơm ăn vừa đủ no, có căn nhà nhỏ có thể che mưa che gió. Cái hoàn cảnh này là tốt nhất rồi. Tiền một khi nhiều rồi, một khi hưởng thụ thì thật đáng thương, là vào tam đồ rồi. Cái phiền phức đó cũng thật sự lớn rồi. Cho nên Phật ở trên bổn kinh dặn dò Bồ Tát không thọ nhận phước đức. Bồ Tát tu phước, phước đức thật sự là rất lớn. Không nên hưởng phước. Vừa hưởng phước, không có ai mà không đọa lạc. Chúng ta nếu muốn mình đời này bảo toàn không bị đọa lạc, phải thật thận trọng, chú ý cẩn thận. Đời này quả thật sự là có thể dứt sanh tử ra khỏi tam giới, giảng sanh bất thối thành Phật. Nhất định phải nhớ kỹ, nên sống đời sống thanh khổ. Nhất định không theo đuổi xa xỉ. Đời sống có thể sống được là tốt rồi. Tu phước có dư nhiều thì giúp đỡ người khác, làm việc hoằng pháp lợi sanh. Ngày nay hoằng pháp lợi sanh, phương pháp hữu hiệu nhất là in kinh. Chúng ta cái đạo tràng này, bên ngoài kinh sách kết duyên rất nhiều. Rất nhiều bạn đồng tu phát tâm in kinh gửi tặng đến đây để kết duyên với mọi người, làm băng ghi âm, làm băng ghi hình. Hiện nay còn có làm đĩa CD. Làm những cái này để cúng dường tất cả đại chúng. Cái bố thí này không những là bố thí tài, mà bố thí pháp cũng ở trong đó. Nói thật ra, tài pháp vô úy, ba loại bố thí này đều đầy đủ. Đây là việc tốt chân thật. Cho nên có tiền nhiều nên làm cái này, không nên dùng làm việc khác. Dùng vào chỗ khác thì thật đáng tiếc. Số tiền của này rất ít, có thể khiến biết bao nhiêu người được lợi ích. Thử thị bát nhã chủ chỉ, nhược phi triệt đệ minh liễu. Nhất thiết Phật Pháp tiện bất đắc minh liễu. Cái ý này là nói rõ chư tướng phi tướng,
cũng chính là nói tất cả hiện tượng không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Nhất định phải biết cho thật thấu triệt thì mới khởi tác dụng. Biết thật thấu triệt rồi thì ý niệm tham sân si không khởi nữa. Không những thứ này không khởi, mà tình thân ở trong thế pháp cũng sẽ dứt sạch, sẽ không còn. Vì sao vậy? Tình thân chính là báo ân, báo oán, đòi nợ trả nợ, không bao giờ dứt, dẫn dắt bạn luân hồi ở trong 6 cõi. Là làm cái việc này khổ không thể tả. Nhìn thấu rồi cũng cần buông xả, cũng cần xả hết. Vì thế giới Tây Phương Cực Lạc để thành Bồ Tát thành Phật, tương lai quay trở lại độ những quan gia trái chủ này. Họ có duyên với chúng ta, cho nên Phật không độ người không có duyên. Những người có duyên này đều phải được độ trước tiên, ưu tiên được độ. Vậy mới là người thật sự có trí huệ, người thông minh chân thật. Không phải như người bình thường thế gian nói người học Phật không có tình cảm, đều là kẻ vong ân bội nghĩa. Người ta chửi người học Phật chúng ta là không nhận lục thân. Họ không biết sau khi học Phật rồi có đại trí huệ, có thể đem lại ân đức lớn cho chúng sanh. Chỗ mà người thế gian nhìn thấy so đo tính toán quá nhỏ, quá nhỏ bé, vì mới có thể đem lại lợi ích công đức lớn nhất, thù thắng nhất cho họ, cho những quan gia trái chủ này. Cho nên không rõ thật sâu bát nhã thì bạn điểm này không thể làm được. Đây là tại vì sao phải giảng kinh bát nhã. Sở hữu quán môn hành môn, chủng chủng tu trì, tiện bất đăng đắc lực, cố kim cánh tường tích thuyết chi. Cư sĩ Giang Vị Long giảng kinh Kim Cang, tại vì sao phải giảng chi tiết như vậy? Có đạo lý. Kinh Kim Cang nếu không giảng kỹ thì giảng không có tác dụng. Nhất định phải giảng kỹ. Thật sự sáng tỏ chân tướng sự thật của vũ trụ nhân sanh. Biết được những đạo lý chân thật này, quan niệm của chúng ta thay đổi rồi. Chúng ta hành trì như Pháp là tương ưng với Pháp. Bất kể tu học pháp môn nào, công phu đều rất dễ dàng, đắc lực. Đây là nguyên nhân của giảng giải tỉ mỉ. Đương trì nhất thiết Pháp, mạc phi nhân duyên tụ hội, giả hiện hữu tướng, duyên tụ tắc sanh, duyên tán tiện diệt. Tất cả mọi hiện tượng, hiện tướng tồn tại bao lâu chính là duyên bao lâu. Duyên tụ hiện tướng, duyên tan tướng liền diệt. Nếu như là người thông minh, nhìn thấu rõ ràng cái sự thật này rồi là biết bất sanh bất diệt. Đâu có sanh diệt, chẳng qua là duyên tụ mà thôi, duyên tan mà thôi, không có sanh diệt. Khi duyên tụ, duyên không có sanh diệt. Khi duyên tan, duyên cũng không có sanh diệt. Làm gì có sanh diệt? Thí dụ trên tay các bạn cầm bản kinh. Cầm ở trên tay đây là một quyển sách.
Sao trở thành một quyển sách vậy? Bên trong có mấy chục trang giấy đóng vào với nhau. Đóng vào với nhau là tụ. Đây là một quyển sách. Nếu như tháo từng tờ giấy ra thì sách này không còn nữa. Đóng vào với nhau, giấy không có tăng thêm. Tháo gỡ hết ra, giấy cũng không hề giảm bớt. Giấy không sanh không diệt, nhưng mà sách thì có sanh có diệt. Đóng chung lại thì sách sinh, tháo gỡ ra sách diệt rồi. Người thông minh biết là đâu có sách, không có sách, một đống giấy mà thôi. Lúc một đống giấy xếp chồng lên, không sanh, tháo ra, không diệt. Tất cả mọi pháp chính là cái đạo lý như vậy. Duyên tụ duyên tan mà thôi. Hãy suy nghĩ về điều này nhiều hơn. Thân thể của chúng ta thọ mạng dài ngắn, duyên tụ duyên tan, không có sanh tử. Sanh tử là giả. Bạn nhìn thấy sai lầm, thấy sai rồi. Bạn đã chấp cái tướng của quyển sách. Không chấp tướng quyển sách, sách không có sanh diệt. Nếu bạn không chấp cái thân tướng này, thân thể không có sanh tử, thế giới cũng không có thành trụ hoại không, đều là duyên tụ duyên tan mà thôi. Chánh đương tụ hội thời, phục khởi biến hóa, vô thường vô định. Chánh tại duyên tụ, đích thời hậu, tha lý diện hữu biến hóa. Giống như thân thể của chúng ta, từ sớm đến tối nghĩ ngợi lung tung. Bởi vì nghĩ ngợi lung tung, thân thể, sinh lý của bạn sẽ sinh biến đổi. Khi thân thể biến đổi, chúng ta hiện nay nói là tế bào chuyển hóa, thay cũ, đổi mới. Là nguyên nhân gì vậy? Là ý nghĩ của bạn. Sự việc đó là như vậy. Ý nghĩ bạn thanh tịnh, chuyển hóa thay cũ đổi mới, càng ngày càng đẹp. Nếu như là bạn tâm nghĩ rất loạn, vọng tưởng rất nhiều, tham sân si rất nặng, tế bào bên trong chuyển hóa thay cũ đổi mới ngày càng trở nên tệ hại hơn. Thân thể bạn sẽ trở nên tệ hại. Đạo lý là như vậy. Cho nên vô thường, vô định, khả ngộ, kỳ tịnh phi kiên thực, thực thì huyễn hiện chi giả tướng, thử chi vì hữu tức thì không. Phàm phu ngộ nhận vi thực, toại chí thủ trước tùy chi lưu chuyển, thử luân hồi chi nhân giả. Đoạn này là đem tại vì sao lại có sinh tử luân hồi, đem cái đạo lý này nói ra. Nhất thiết pháp sở dĩ hữu chủng chủng bất đồng, thì tùy nghiệp lực di dị, duy thức sở biến. Nghiệp lực phức tạp, hiện tướng diệt phức tạp. Nghiệp lực thuần tịnh, hiện tướng diệt thuần tịnh. Ti hào bất sản, thử chi vị không tức thì hữu. Phàm phu bất minh thử lý, bác vô nhân quả, thủ trước không tướng. Vô sở bất vi, thử đọa lạc chi nhân giả. Đoạn này với hai đoạn nhỏ đã nói ở phía trước, vô cùng quan trọng. Bởi vì nó là nền tảng quán chiếu chân thật của chúng ta tu hành. Cách nhìn của chúng ta đối với tất cả dạng tướng của vũ trụ nhân sanh, rốt cuộc cách nhìn nào mới là chính xác? Những cách nhìn nào là sai lầm? Hai đoạn này có thể nói là cách nhìn chân thật nhất. Chân tướng vũ trụ quả thật là như vậy mà thôi. Chúng ta có thể thường xuyên ghi nhớ ở trong tâm,
thường xuyên dùng cái góc độ này để quan sát tất cả vạn pháp. Không những có thể đắc định, tâm có thể an, cũng có thể khai ngộ. Đúng như cái gọi là tâm an lý đắc. Cái đạo lý này hiểu rõ ràng, hiểu minh bạch rồi, tâm liền an ngay. Tâm an lý đắc chính là quả vị sơ trụ viên giáo trở lên. Từ đó cho thấy cảnh giới mà hai đoạn này nói là cảnh giới của Bồ Tát sơ trụ viên giáo trở lên. Tất cả pháp, tại vì sao trở nên phức tạp như vậy? Đủ dạng bất đồng. Nguyên nhân của phức tạp là do ý nghĩ phức tạp. Đây là Phật ở trên kinh thường hay nhắc nhở chúng ta. Tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. 10 pháp giới y chánh trang nghiêm, thậm chí là nhất chân pháp giới, thế giới cực lạc đều là từ tâm tưởng sanh. Nếu như chúng ta có thể hơi thể hội được một chút ý nghĩa của câu nói này, chúng ta soi lại tỉ mỉ một chút. Tâm tưởng của chúng ta từ sớm cho đến tối có bao nhiêu ý nghĩ, bao nhiêu ý nghĩ khác nhau. Từ mùng 1 đầu năm đến 30 tháng Chạp, từ khi chúng ta ra đời đến khi hết đời này, bạn hãy nghĩ xem có bao nhiêu ý nghĩ. Và cái mà chúng ta tự mình có thể phát hiện ra được, thật sự mà nói là ý nghĩ vô cùng thô. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.